Xin chào các bạn, hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn móc mẫu thỏ trong hộp rất là đáng yêu này nhé. Bắt đầu với phần hộp, chúng ta sẽ sử dụng kỹ thuật móc kết hàng. Đầu tiên chúng ta sẽ móc 6 mũi đơn vào vòng ma thuật. 1 2 3 4 5 6. Các bạn sẽ kéo sợi len để khép vòng lại. Bây giờ chúng ta sẽ móc một mũi trượt vào chân móc đầu tiên. Sau đó lên một bính. Và tại chân móc đó chúng ta sẽ móc một mũi tăng. Mũi tăng là bao gồm 2 mũi đơn chung một chân. Lần lượt như vậy chúng ta sẽ móc tổng cộng là 6 mũi tăng. Sau khi hoàn thành 6 mũi tăng, chúng ta sẽ tiếp tục móc một mũi dời vào chân móc đầu tiên và lên một bính. Ở hàng tiếp theo chúng ta sẽ thực hiện các mũi móc ngoặt sau. Các bạn sẽ đâm kim từ phía sau ra trước ở chân móc hiện tại, sau đó vòng qua chân móc kế tiếp từ trước ra sau để lấy len. Thao tác còn lại chúng ta sẽ thực hiện như một mũi móc đơn bình thường. Chúng ta sẽ thực hiện tổng cộng 12 mũi móc đơn ngoặt sau như vậy. Cuối hàng các bạn đừng quên móc một mũi dời và lên một bính. Ở hàng tiếp theo chúng ta sẽ thực hiện móc 2 mũi đơn, 1 mũi tăng và thực hiện lại như vậy 4 lần. Hàng thứ 5 chúng ta móc tổng cộng 16 mũi đơn. Hàng thứ 6 chúng ta móc 3 mũi đơn, 1 mũi tăng và lặp lại 4 lần. Hàng thứ 7 chúng ta sẽ móc 20 mũi đơn. Ở cuối hàng, lần này chúng ta sẽ móc một mũi trượt vào tép trước của chân móc tiếp theo, sau đó lên một bính. Ở hàng thứ 8, chúng ta sẽ móc cụm 2 mũi đơn, 1 mũi tăng và 2 mũi đơn, lặp lại 4 lần. Chú ý là các bạn sẽ chỉ móc ở tép trước của các chân móc.
cuối hàng chúng ta sẽ chừa một đoạn len dài để tí nữa khâu vào. Bây giờ chúng ta sẽ đổi sang len hồng, hoặc các bạn có thể chọn màu len tùy thích. Lên một bính. Chúng ta sẽ móc đoạn len này vào tép sau đầu tiên của hàng thứ 7. Các bạn sẽ móc lần lượt 8 mũi đơn vào các chân sau của hàng thứ 7. Sau khi móc đủ 8 mũi đơn, ở chân móc tiếp theo chúng ta sẽ móc một mũi bắp, bao gồm 3 mũi kép đơn chung một chân. Tiếp theo chúng ta sẽ móc 4 mũi đơn. Ở đây chúng ta sẽ tiếp tục móc một mũi bắp. Sau khi móc mũi bắp chúng ta sẽ móc thêm tổng cộng 6 mũi đơn nữa. Ở cuối hàng chúng ta sẽ không móc một mũi dời và lên một bính, mà tiếp tục móc một mũi giảm và 3 mũi đơn. Lặp lại cụm này 4 lần. Hàng thứ 10 chúng ta sẽ móc 16 mũi đơn. Hàng thứ 11 chúng ta sẽ móc cụm 2 mũi đơn, 1 mũi giảm, lặp lại 4 lần. Đến đây các bạn sẽ nhồi bông gòn thật chặt để mẫu được căng và đẹp. Sau khi nhồi bông gòn chúng ta sẽ móc tiếp tục 6 mũi giảm.
Các bạn chừa một đoạn len dài và cắt. Tiếp theo đến phần tay thỏ, chúng ta sẽ bắt đầu với 5 mũi bính. 1, 2, 3, 4, 5. Các bạn sẽ móc một mũi kép đơn vào chân móc thứ hai, tính từ kim móc. Lần lượt hai chân móc tiếp theo các bạn đều móc mỗi chân một mũi kép đơn. Ở chân móc cuối cùng chúng ta sẽ móc một mũi dời. Chừa một đoạn len dài để khâu vào đầu. Sau khi có được 2 phần tay, chúng ta sẽ tiến hành khâu. Chúng ta sẽ tiến hành luồn kim qua các tép trước của các chân móc, kéo chỉ thật mạnh và giấu chỉ. Phần tay thỏ chúng ta sẽ khâu vào giữa hàng số 11 và 12. Vậy là chúng ta đã hoàn thành xong rồi nè.